Xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh YouTube Khám phá Hy Lạp. Mình đang ở đảo Santorini. Đảo Santorini thì chắc mọi người cũng biết rồi đúng không? Mùa hè thì mình chỉ loanh quanh mấy cái đảo như là Mykonos, Santorini, Crete, Athens để hỗ trợ khách thôi. Thì vẫn như mỗi khi thì hôm nay mình sẽ quay review cho mọi người một căn biệt thự có thể là gọi là lớn nhất ở Santorini mà mình từng đặt cho khách. Nói là lớn nhất ở Santorini thôi nha, nhưng mình ở Mykonos thì mình cũng có quay review một cái căn 500 mét vuông rồi, trên khu đất 5.000 mét vuông, có cả sân bay, sân đậu trực thăng luôn. Mình sẽ để ở phần cuối video để mọi người có thể xem nha. Còn ở đây là căn 250 mét vuông nằm trên khu đất 4.000 mét vuông. Căn này thì vị trí nó thì cách làng Fira khoảng 1,5 km, cách trung tâm đó nha. Còn cách sân bay thì tầm khoảng 6 km nên mà rất thuận tiện đi lại. Mọi người không biết mọi người thấy cái phía sau cái khu nhà trắng trắng ở đằng kia không? Đó là làng Fira nha. Ok, bây giờ mình sẽ dẫn cho mọi người đi tham quan cái căn biệt thự này. Đây là lối vào của căn biệt thự ha. Ở đây là cái khu sân vườn. Mình cực kỳ thích cái khu vực này luôn. Tại vì có cỏ nè, mọi người có thể ra đây tắm nắng hoặc là đằng hồ bơi cũng được. Cây rất là xanh tốt nè. Rất là rộng, trẻ em thì có thể ra đây chơi đá banh cũng được. Còn đây là cây ô liu nha. Quay cận cảnh cho mọi người biết cây ô liu. Cây ô liu ở đây thì chỉ trồng làm cảnh thôi nên người ta chỉ tưới thôi chứ không có phân bón gì nhiều, nên thôi trái nó không có tốt, không có sai quả như những cái nơi mà người ta thu hoạch. Đây mình sẽ đi vào căn biệt thự. Căn này thì dành cho 6 khách. Nó có 2 giường đôi và 2 giường đơn. Nó có tổng cộng 3 phòng ngủ. Có hồ bơi, có jacuzzi. Đây, mọi người có thể tắm hồ bơi, tắm nắng ở đây luôn, hoặc ra bãi cỏ tắm tắm nắng. Đây giường, ghế phên tắm nắng nè. Đây cũng có giường, đây có mái che rất là mát mẻ. Cái phần phía trên đây á, là cái hình chiếc lá này nè, là cái jacuzzi. Còn đây là hồ bơi, tha hồ. Hồ bơi thì nước nó lại nó từ thấp xuống, từ cạn xuống sâu nha. Đây phần này hơi sâu xíu nè, đó cạn cho trẻ em cũng được, hoặc trẻ em lên cái jacuzzi để chơi cũng được ha. Đây tắm đó xong thì có cái dòi sen đây tắm lại. Đây là khu vực ngồi ngoài trời, thường thì tối đó ngồi ăn tối gì đó. À quên, đây là ở đây thì cũng có cái lò nướng BBQ, nhưng mà khi nào dùng thì mở ra thôi. Đây cái này lò nướng BBQ đây. Bây giờ mình sẽ đi vô căn biệt thự nha. Điều đặc biệt ở đây, mọi người thấy chiếc xe này không? Nó là miễn phí dành cho khách nha. Miễn phí dành cho khách, chở được tối đa 5 người. Ok. Ok, bây giờ mình sẽ đi vô bên trong xem nó có cái gì hay ho hấp dẫn không. Đây, chào mọi người. Bây giờ mình sẽ bước vô cái căn phòng đầu tiên. Đây là cái phòng giường đôi ha. Ở ngoài thì cái ban công thì nó view ra biển, phía xa là biển. Ở đằng kia thì mọi người thấy máy bay bay tới cũng được. Sân bay hướng kia. Phía trên là làng Fira. Ở cái khu vực biệt thự này thì nó có hai cái dãy nhà, hai cái gian nhà. Một gian nhà dưới là chủ người ta ở, còn phía trên đó là dành cho khách. Nói chung là riêng biệt, không có đụng chạm gì tới chủ nhà hết. Mọi người cứ thoải mái ha. Ở trên đây là những cái ban công cho mấy cái phòng. Mọi người có cần cái gì thì có người hỗ trợ 24/24 luôn, nên mọi người cứ yên tâm. Đây là có cái củi nôi gì cho em bé nè, miễn phí.
Thường thì mấy chỗ khác thì nó tính 25 một người gì đó, một người một ngày. Còn bên đây là phòng tắm ha. Phòng tắm ở đây thì có bồn tắm nè, bồn tắm đứng, có dầu gội này nọ đầy đủ, khăn tắm. Bây giờ mình sẽ bước qua cái khu vực phòng khách. Phòng khách rất là rộng nha, đây nhìn rất là sang trọng. Tivi thì nói chung là không có thiếu gì hết. Còn quay qua đây là gian bếp cũng rất là rộng, có đầy đủ tiện nghi, tủ lạnh nè. Nói chung dụng cụ ăn uống thì không có thiếu gì hết, có lò vi sóng, lò nướng, máy nấu nước, cà phê, sẵn nước suối cho khách luôn. Còn bên đây là bàn ăn. Người thích ăn ở đây thì ăn, còn không thì ra ngoài thì sẽ mát hơn. Ở đây thì bàn ăn dành cho 6 người ha, tại vì căn này chỉ ở được 6 người thôi. Ở đây là phòng 2 giường đơn. Đây, khăn dép rồi áo choàng gì cũng đủ hết. Bên đây thì cũng view ra ngoài. Ở đây thì có lưới chống muỗi nè, đây là lưới chống muỗi nè. Mở ra mình đi ra ngoài, đây cái ban công ngoài đây ha. Điều hòa nhiệt độ thì cũng có luôn, mọi người cứ yên tâm. Đây là cái nhà vệ sinh, phòng tắm. Phòng tắm thì đây là phòng tắm đứng ha. Khăn tắm, dầu gội, dầu xả gì đủ hết, sữa tắm. Bây giờ mình sẽ đi lên trên. Đây là căn phòng thứ 3, là phòng giường đôi ha, cũng view ra ngoài luôn. Đây. Đây, mọi người thấy làng phía ra không? Đằng kia đó, làng phía ra. Ok, mình sẽ đi vô lại. Ở đây tủ quần áo gì đầy đủ hết cho mọi người. Ở đây thì cũng có một cái bồn tắm, nhưng mà không phòng tắm đứng ha. Đây. Và sữa tắm, dầu gội, khăn tắm. Ở đây nãy mình quên nói, trong đây là phòng để đồ. Mình cái cửa nhỏ này đó là mà máy giặt này nọ, máy sấy quần áo. Mọi người nhìn lại cái khuôn viên bên ngoài ha. Đây là khu vực hồ bơi đây. Mát mẻ, chưa thấy nước là thấy mát mẻ rồi. Vườn ở đây rất là rộng nên mấy em nhỏ chơi thoải mái luôn.
Ok, mình đã giới thiệu sơ cho mọi người một trong những villa có thể là lớn nhất ở Santorini rồi. Nhiều cái khác có thể nhiều cái nó lớn hơn thì mình chưa có dịp đặt cho khách, nhưng mà đây là một trong những cái mình thấy rất là rộng nhất trong những cái mình đã từng đặt. Ok, nếu mọi người thích video thì nhớ like, share video và nhấn nút đăng ký kênh giúp mình nha. Mình thì cung cấp tất cả dịch vụ du lịch ở Hy Lạp, nói chung là từ khách sạn, vé bay, vé tàu hay là đưa đón gì mình cũng có hết. Nếu mọi người có bất cứ nhu cầu gì về du lịch ở Hy Lạp thì có thể liên hệ mình. Cái thông tin liên hệ mình có để ở dưới phần mô tả video này á, có Facebook nè, có số điện thoại mình, có thể liên hệ bằng Viber, WhatsApp hay gì đó. Ok, chào tạm biệt mọi người, hẹn mọi người những video tiếp theo.